quý vị và các bạn cùng đến với mục quà tặng mỗi tối. Thưa quý vị và các bạn, trong tình yêu, sự chung thủy được xem như là một trong những yêu cầu rất quan trọng, bởi vì vốn dĩ tình yêu là ích kỷ. Không phải người ấy ích kỷ với chúng ta, mà đôi lúc chính chúng ta cũng ích kỷ với bản thân mình. Vì vậy, sự chung thủy được xem như là yếu tố rất căn bản để chúng ta có thể kiểm soát chính mình. Và chúng ta cũng mong mỏi đó chính là cách thức để xây dựng tình yêu. Món quà thú vị hôm nay, trong buổi tối hôm nay sẽ là lúc chúng ta cùng chia sẻ với nhau về sự thủy chung. Người ta có thể chung thủy với một món ăn vì nó hợp khẩu vị. Hẳn quý vị và các bạn cũng sẽ đồng ý, có một món ăn nào đó chúng ta rất thích. Mỗi một tuần, mỗi một ngày chúng ta có thể ăn một cách rất ngon lành và say mê. Lẽ đương nhiên, chúng ta không thể nào chúng ta có ăn trong lúc chúng ta đã ngán. Người ta cũng có thể chung thủy với một quán cà phê. Nơi đó là nơi người ta hay đến, bởi vì đơn giản nó hợp với lối đi. Mà đôi lúc cũng không phải là hợp với lối đi, mà nó hợp nhãn, nó hợp tầm nhìn, hay thậm chí là hợp với một hương vị nào đó. Khi giọt cà phê ngọt ngào, nhẹ nhàng, đắng đắng, tê tê trên đầu lưỡi. Người ta có thể chung thủy với một chiếc xe vì độ êm quen thuộc của nó. Nhà chúng ta có thể sở hữu nhiều chiếc xe, nhưng chúng ta vẫn thích nhất là đi chiếc xe của chính mình. Mà đôi lúc chúng ta cũng không phải thích đi chiếc xe của chính mình, mà đó lại là chiếc xe chúng ta mơ ước. Chiếc xe đó có thể là của bố, của mẹ, nhưng chúng ta chắc chắn rằng chúng ta ước mơ nó sẽ sở hữu được nó trong tương lai không xa. Người ta có thể chung thủy với một bài hát. Người ta có thể ngân nga suốt cả ngày, và đi đâu người ta cũng có thể hát lên bằng một trạng thái cảm xúc cực kỳ thăng hoa. Đơn giản vì người ta thích nó, đơn giản vì người ta cảm được, và thậm chí người ta rất say mê. Người ta có thể chung thủy với nhau khi cảm nhận rằng đó thực sự là hạnh phúc của riêng mình. Giây phút gần nhau bỗng dưng trở nên ngắn ngủi. Người ta cứ muốn sở hữu người khác từng phút từng giây. Chỉ cần buông nhau ra vài phút đã cảm thấy nhớ nhau. Chỉ cần vắng nhau vài ngày đã thấy cồn cào trong gan ruột. Đó chính là những sự thủy chung trong đời thường. Thế nhưng không phải ai cũng có thể cảm nhận và tỉnh táo để có thể thực hiện được sự thủy chung. Và chính vì thế, người ta luôn muốn thủy chung nhưng lại không kiểm soát được chính mình. Và sự thủy chung trở thành một bài toán khó. Một anh bạn chuẩn bị lập gia đình chia sẻ với chúng tôi, rất muốn thủy chung nhưng vẫn muốn hai vợ chồng có một khoảng cách, để lỡ có phút giây nào đó có một cô gái nào nảy sinh tình cảm và rung động, anh ấy cũng sẽ sẵn sàng từ từ để mà từ chối, không phải từ chối ngay. Tâm sự ấy làm cho chúng ta dễ nhận ra rằng sự thủy chung không phải ai cũng có thể thực hiện được, thưa quý vị. Vậy để có thể thủy chung trong cuộc sống, và đặc biệt trong tình yêu lứa đôi, chúng ta cần quan tâm tới những gợi ý sau đây. Thứ nhất, hãy chọn cho mình một mục tiêu rất rõ ràng. Nếu chúng ta cho rằng tình yêu này là mục tiêu, hạnh phúc này là điểm đến, sao chúng ta lại không thủy chung? Và khi biết nó là điểm đến, chúng ta sẽ từ chối những thứ không phải là mục tiêu của đời mình. Tại sao chúng ta cần vài ba phút? Tại sao chúng ta cần vài ngày để có thể sẽ chia tâm sự với một người nào đó, để chúng ta đánh đổi cả một cuộc đời, cả một tương lai, cả một hạnh phúc mà chúng ta biết rằng nó chính là sự kỳ vọng của chúng ta? Thứ hai, hãy lập kế hoạch kiểm soát chính mình. Hãy cài ngay một phần mềm để hai vợ chồng sẽ nhận ra được tất cả những tin nhắn, dù người khác có nhắn cho máy của vợ hay của chồng. Lúc bấy giờ, đó sẽ là kế hoạch kiểm soát. Và nếu bạn cảm giác cực kỳ khó chịu, nhưng bạn cũng biết rằng bạn không thể kiểm soát với những tin nhắn tán tỉnh, yêu thương, dụ dỗ hay thậm chí là dọa dẫm của người khác, chắc chắn sự thủy chung sẽ là vô vị. Thứ ba, hãy thương người ấy nhiều hơn một chút. Một ánh mắt tình cảm, một sự quấn quýt hàng ngày và những tin nhắn yêu thương, những hy sinh bản thân mình chắc chắn sẽ là những yếu tố cần thiết của sự thủy chung. Thứ tư, hãy dành thời gian cho người ấy nhiều hơn. Bớt đi một vài cái hợp đồng nếu nó không ảnh hưởng đến tình hình kinh tế của hai người. Bớt đi một vài chai bia, một vài cuộc hẹn và một vài lần chúng ta hát karaoke cùng chúng bạn. Chắc chắn chúng ta sẽ về với người mình yêu, mình thương, và sự thủy chung sẽ thực sự là lựa chọn. Kế đến,
Hãy tập cảm thông với người mình yêu. Ví dụ người ta có kiểm soát mình một chút, hãy nhẹ nhàng nói rằng anh, em sẽ tự kiểm soát để cho em hoặc là anh an tâm. Tất cả những điều đó là biểu hiện của sự cảm thông. Và hãy biết từ chối một cách thẳng thắn những cơ hội làm giảm đi lòng chung thủy của mình. Một người nào đó làm quen, hãy mạnh dạn cho làm quen kèm theo một câu nói hết sức thẳng thắn: được anh làm quen là vui lắm, hôm nào em sẽ dẫn bạn trai hoặc em sẽ dẫn bạn gái đi uống cà phê cùng với anh. Đó là sự thẳng thắn trong tình yêu, và đó chính là sự chung thủy, thưa quý vị. Có những điều giản đơn trong cuộc sống sẽ tạo thành những điều to lớn, và những biểu hiện cơ bản của sự thủy chung thông qua lời nói, thông qua hành vi sẽ dẫn đến lòng chung thủy. Chúc cho quý vị và các bạn sẽ làm cho mình chung thủy hơn trong tình yêu và trong gia đình, để có một hạnh phúc trọn vẹn.